6 tác dụng của cà chua bạn đã biết. Ăn 1-2 quả cà chua mỗi ngày, cơ thể bạn sẽ thay đổi thế nào? Thứ nhất, da sáng mịn hơn nhờ lycopene và vitamin C. Thứ hai, tim mạch khỏe hơn, hỗ trợ giảm mỡ xấu. Thứ ba, giữ dáng dễ hơn, ít calo, no lâu. Thứ tư, tiêu hóa tốt hơn, giàu chất xơ. Thứ năm, đề kháng mạnh hơn mỗi ngày. Thứ sáu, chậm lão hóa hơn nhờ chống oxy hóa. Mẹo nhỏ: ăn cà chua cùng dầu ô liu để hấp thu lycopene tốt hơn.